Rồi, rất là tuyệt vời. Hôm nay chúng ta sẽ đến, với một cái phần tiếp theo ở trong cái cuốn sách là Nghĩ giàu làm giàu. Là bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta đã đọc trước sách rồi ạ. Thì có thể comment hạt thủy số 1 anh chị nhé. Anh chị nào mà chưa đọc thì có thể comment hạt thủy số 2 ạ. Thì lòng kiên trì là cũng là một trong những cái mà yếu tố để mà giúp cho chúng ta thành công, để chúng ta đạt được mục tiêu của mình. Là bao nhiêu anh chị ở đây là chúng ta đã có mục tiêu tháng 10 của mình rồi ạ. Anh chị nào đã có mục tiêu tháng 10 rồi thì comment hạt thủy số 1 ạ. Anh chị nào mà chưa có mục tiêu thì comment hạt thủy số 2 ạ. Rồi, tất cả chúng ta đều có mục tiêu rồi đúng chứ ạ? Có anh chị nào mà chưa có mục tiêu không ạ? Chúng ta có mục tiêu rồi thì các anh chị thấy rằng là chúng ta có thể là chúng ta có những cái nguồn lực ra sao? Các anh chị nhé, chúng ta có những nguồn lực ra sao? Có rất là nhiều người có nguồn lực hay là à, nhiều nguồn lực ít hay nguồn lực nhiều hay nguồn lực ra sao thì chúng ta hiểu rằng là nhưng nếu mà chúng ta không có cái sự kiên trì đến cùng ấy thì chắc chắn không thể nào mà chinh phục được mục tiêu các anh chị ạ. Bao nhiêu anh chị ở đây cho hiểu được điều đó ạ? Thế nên là các anh chị thấy rằng là kiên trì là một trong những cái yếu tố vô cùng là quan trọng để chúng ta chinh phục mọi mục tiêu của mình, anh chị ạ. Mà đa phần chúng ta không đạt được mục tiêu không phải là do chúng ta không may mắn, không phải là do chúng ta không giỏi, chúng ta không tài, mà chúng ta thiếu lòng kiên trì các anh chị ạ. Bao nhiêu anh chị ở đây là chúng ta nghe được cái câu là người thành công thì không bỏ cuộc, người bỏ cuộc thì không bao giờ thành công, anh chị. Đấy chính là cái lòng kiên trì ấy, đúng không? Chứ không phải là cái người kia, người là do là những cái người mà không thành công là do là bỏ cuộc quá sớm các anh chị nhé. Do vậy mà ở đây các anh chị thấy rằng là cái sự thiếu kiên trì ấy là một cái điểm chung của hầu hết mọi người, hầu hết số đông trong xã hội các anh chị ạ. Và chúng ta không có cái sự nỗ lực hết mình và chúng ta không có sự kiên trì đến cùng để chinh phục được cái ước mơ của mình các anh chị ạ. Và chúng ta cứ nghĩ rằng chắc là mọi người may mắn, mọi người có cái sự hậu thuẫn, có nguồn lực, còn mình thì không các chị ạ. Do là mọi người kiên trì đến cùng, đến khi nào mà họ đạt được mục tiêu thì thôi các chị ạ. Còn ở đây thì các anh chị thấy rằng để làm sao mà chúng ta có thể là tạo được cái sự kiên trì cho mình thì các anh chị thấy rằng là kiên trì để mà chúng ta kiên trì mà lặp đi lặp lại những cái thói quen, những cái gì mà hỗ trợ cho sự thành công ấy thì các anh chị thấy rằng là nó sẽ tạo ra chúng ta cái niềm tin vững chắc các anh chị ạ. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta thấy rằng là khi mà chúng ta kiên trì một cái gì lặp đi lặp lại đủ lâu ấy thì nó sẽ tạo ra chúng ta một sự niềm tin chắc chắn, và chính cái niềm tin chắc chắn này nó sẽ khiến cho chúng ta có một cái sự tự tin tuyệt đối ạ. Mà khi mà chúng ta đã có sự tự tin tuyệt đối rồi thì chúng ta sẽ phù hợp với gọi là quy luật của vũ trụ các chị nhé, quy luật của tiềm thức, đó là quy luật của niềm tin. Khi mà chúng ta có niềm tin xác tín tuyệt đối thì tất cả những cái gì mà chúng ta mong muốn thì đều trở thành hiện thực các anh chị ạ, chắc chắn ấy. Tại vì là trong những cái bí kíp để mà chúng ta ứng dụng luật hấp dẫn và sức mạnh tiềm thức thành công là gì? Đó là chúng ta phải có cái niềm tin tuyệt đối. Và để làm sao mà có cái niềm tin tuyệt đối này thì đó là đến từ từ cái lòng kiên trì. Bao nhiêu anh chị hiểu được điều này có thể comment hạt thì chữ tôi ạ. Đấy, công thức thành công nó là như vậy các anh chị ạ. Và ở đây các anh chị thấy rằng là để mà chúng ta có thể đạt được những điều chúng ta mong muốn thì đương nhiên thì chỉ có những người mà người ta đủ cái sự kiên trì thôi các anh chị ạ. Tại sao mà họ lại có cái sự kiên trì cái chị? Mình bảo rằng là em cũng rất là muốn có kiên trì đấy, nhưng mà mỗi tội là em là hay bỏ cuộc. Bao nhiêu các anh chị ở đây chúng ta cũng vậy ạ. Chúng ta cũng rất là mong muốn là có cái sự kiên trì ấy, nhưng mà chúng ta rất là dễ bỏ cuộc. Để có thể comment là Hà Thủy số 2 ạ, tức là làm một cái gì đấy là chán, làm một thời gian sau là chán ngay, hay chán, chóng chán, cả thèm chóng chán ấy. Mình không kiên trì được ấy các anh chị. Anh chị nào mà chúng ta cảm thấy rằng là chúng ta chưa có cái lòng kiên trì ạ thì có thể comment là Hà Thủy số 2 các anh chị nhá. Hà Thủy sẽ chỉ ra cho các anh chị là các anh chị tại sao mà các anh chị không kiên trì. Bởi vì ấy, chúng ta hiểu rằng là những người nào mà người ta có kiên trì ấy, người ta có sự kiên trì đó là họ có cái khát vọng các anh chị ạ. Họ khát vọng, tức là họ họ có cái khát vọng với cái mục tiêu của mình ấy. Thế còn làm sao cái mục tiêu của mình đặt ra, cái ước mơ của mình đặt ra, đạt được thì được mà không được thì thôi. Tóm lại là như thế. Các anh chị ạ, thế là nó chưa phải là cái khát vọng của mình, nó chưa phải là cái mà một là mình phải có được, một là phải có, hai là phải có các anh chị ạ. Còn một là có, hai là không ấy, thì chắc chắn là mình sẽ chọn không nếu mà trong cái hành trình mình đi tới cái mục tiêu của mình có bất kỳ một cái sự ngăn cản nào của những ngoại cảnh bên ngoài hay là bản thân mình thì chúng ta dễ dàng là bỏ cuộc các anh chị ạ. Đúng không anh chị? Và ở đây là khi mà chúng ta đã có cái sự khát vọng rồi ấy
chúng ta có cái mục tiêu rất là rõ ràng, chúng ta có ước mơ rõ ràng và chúng ta có khát vọng với cái mục tiêu đó, cái ước mơ đấy, thì các anh chị thấy rằng là chúng ta sẽ có được một cái sức mạnh tính cách các anh chị ạ. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta hiểu rằng là khi nào chúng ta có cái sự khát vọng ấy, với cái mục tiêu của mình chúng ta mới có cái sức mạnh tính cách các anh chị ạ. Chúng ta mới có cái sự kiên trì và lòng quyết tâm và cái sự dũng cảm nữa. Nhiều khi là phải có cái sự dũng cảm nữa các anh chị ạ. Chứ không phải là chúng ta cái sự thành công là cứ tự nhiên mà nó đến, mà chúng ta phải cần cả một cái sự quyết tâm, dũng cảm nữa thì chúng ta mới có thể là nỗ lực hết mình ấy và chúng ta đạt được mục tiêu. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta thấy rằng là ở trên thị trường có cái máy nào nó đo được cái sự nỗ lực hết mình của mình không anh chị? Có cái máy nào đo được sự nỗ lực không? Rất là nhiều anh chị bảo em nỗ lực lắm rồi nhưng mà em chưa thành công. Thế nhưng mà thực sự là chúng ta chưa nỗ lực hết mình các anh chị ạ. Tại vì là có cái máy nào đo ấy thì nó sẽ đo mình là đang nói dối các anh chị ạ. Nó chỉ có cái máy là phát hiện nói dối thôi. Ở trên thế giới này các anh chị biết rằng là có cái máy nó phát hiện nói dối không? Đúng không? Chứ còn cái máy đo cái sự kiên trì cái nỗ lực hết hết sức ấy, em nỗ lực hết sức rồi nhưng mà không có cái máy đo nào nó đo được hết sức của mình cả. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta thấy vậy ạ? Đúng không? Cái nỗ lực để mà chúng ta chinh phục cái mục tiêu của mình ấy, ước mơ của mình ấy. Thế nên là các anh chị thấy rằng là tất cả mọi thứ thì cái sự kiên trì chúng ta cũng đến từ cái sự tích lũy thôi các anh chị ạ. Tích lũy mỗi mỗi thứ một tí các anh chị nhé. Gọi là mỗi hôm thì tích lũy một cái thói quen tốt một tí, một cái sự kiên trì đến cái mục tiêu của chúng ta một chút tích lũy. Và tất cả những người thành công các anh chị ạ, không phải là tự nhiên là nó đến, không phải tất cả những cái gì của người thành công là tự nhiên, nó hiển nhiên nó đến các anh chị ạ, mà nó đến là một cái sự tích lũy, cái sự phát triển bản thân mỗi ngày một chút một các anh chị ạ. Hôm nay chúng ta có cái tính kiên trì kỷ luật thì các anh chị thấy rằng là không phải cái tính kiên trì nó hôm nay em bảo em có tính kiên trì là ngày mai em có được tính kiên trì ngay, mà kiên trì nó đo bằng thời gian. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta hiểu được điều đó ạ? Và không phải cái việc là kiên trì không phải là cái việc là hôm nay làm xong 3 tháng sau mới làm lại, mà kiên trì đó là ngày nào cũng làm anh chị ạ, lặp đi lặp lại liên tục các anh chị nhé. Đó thì nó mới tạo ra chúng ta cái tính kỷ luật tích lũy. Ừm, thì chúng ta mới có thể đạt được cái điều đó. Và bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta thấy rằng là trước khi mà chúng ta chưa vào môi trường câu lạc bộ ấy, chúng ta chưa có cái sự kiên trì này, chúng ta chưa có cái yếu tố kiên trì của người thành công. Nhưng mà từ khi mà chúng ta vào môi trường câu lạc bộ, chúng ta đã rèn cho chúng ta được cái sự kiên trì này ạ. Và bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta thấy rằng là chúng ta đã kiên trì dậy sớm so với rất là nhiều người ở ngoài kia họ đang ngủ, nhưng chúng ta đã kiên trì dậy sớm ạ. Đó cũng là cái thói quen thành công rồi các anh chị nhé. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta thấy rằng là chúng ta rất là tuyệt vời ạ. Thì chúng ta sẽ dành cho chúng ta những cái lời khen ngợi, chúng ta rất là biết ơn bản thân mình nhá, chúng ta luôn luôn kiên trì kiên nhẫn. Và các anh chị có thể là tự khen mình đi ạ. Chúng ta rất là tuyệt vời, chúng ta đã kiên trì với cái hành trình thành công này, chúng ta luôn luôn dậy sớm, chúng ta luôn luôn học tập phát triển bản thân. Và các anh chị thấy rằng là một cái yếu tố vô cùng là quan trọng, đó chính là môi trường các anh chị ạ. Môi trường để cho chúng ta có cái thói quen này ấy, có gọi là cái tính kiên trì kỷ luật này ấy, nó phải có được môi trường. Chứ còn ở ngoài kia Hà Thủy đảm bảo luôn, trước đây Hà Thủy cũng thế, Hà Thủy cũng đã đi học các lớp phát triển bản thân rồi. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta cũng đã đi học lớp phát triển bản thân rồi ạ. Và chúng ta cũng thấy rằng cái người thành công là người ta không bỏ cuộc, còn người bỏ cuộc thì không thành công. Mình cũng được học cái tư duy đấy rồi, nhưng mà mỗi tội là mình về cái môi trường của mình ấy, mình không có cái môi trường để rèn giũa ấy, thì mình vẫn là mình luôn ạ. Mình chắc là mình không chiến thắng được các anh chị. Nhưng mà các anh chị thấy rằng ở đây môi trường công bộ cho chúng ta cái điều đấy các anh chị ạ, chúng ta sẽ được rèn những cái thói quen tốt. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta thấy rằng là rất là tuyệt vời ạ. Và ở đây thì các anh chị thấy rằng là ở trong cái sách mà Nghĩ giàu làm giàu này, người ta nói rằng cái gọi rằng là cái đội nhóm trí tuệ ưu tú ấy chính là cái môi trường mà để cho chúng ta rèn luyện các anh chị ạ, chúng ta rèn luyện, chúng ta học tập phát triển bản thân mình và chúng ta huấn luyện lại mình các anh chị nhé. Ở đây là các anh chị thấy rằng là giống như là một cái trại huấn luyện ấy, mà chính mình huấn luyện mình các anh chị ạ. Huấn luyện mình trong một cái gọi là một cái môi trường, một cái khuôn khổ mà toàn những cái con người tinh anh thôi, đúng không anh chị? Những cái con người mà có tâm có tầm có tài, họ đã hướng dẫn cho mình rồi, và mình cứ làm theo những cái thói quen của người thành công đấy thôi thì chắc chắn là chúng ta thành công. Buổi sáng ngày hôm nay chúng ta đã huấn luyện lại mình những cái thói quen của người thành công, ít nhất là 4 cái thói quen của người thành công rồi. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta đã thực hành 4 cái thói quen của người thành công từ sáng đến giờ rồi ạ? Có thể comment là Hà Thủy chữ tôi các anh chị nhá. Đó, thế nên là các chị thấy rằng chúng ta huấn luyện lại mình để chúng ta trở thành những thói quen
những cái thói quen đó thì chúng ta đã tích lũy hàng ngày rồi, mỗi ngày một chút một. Và có thể là những cái ngày đầu các anh chị đến môi trường câu bộ, anh chị thấy rất là lạ lẫm, nhưng mà sau rồi các anh chị có sự kiên trì, kiên nhẫn với mình, và các anh chị sẽ mỗi ngày các anh chị hòa nhập một chút, và các anh chị thấy rằng là mình rất là tự tin, đúng không? Mình rất là yêu đời, và mỗi một ngày mà hôm nào mà mình không được vào Zoom ấy, mình cảm giác như là mình thiếu một cái gì đó, đúng không anh chị? Và ở đây các anh chị thấy rằng là tất cả những cái gì mà chúng ta lặp đi lặp lại đủ lâu, có sự kiên trì với những cái thói quen tốt, thì chắc chắn là chúng ta sẽ thành công các chị nhé. Và ở đây ấy, khi mà chúng ta mong muốn bất kỳ một cái điều gì, thì các anh chị thấy rằng là chúng ta phải cho chúng ta cái thói quen của người thành công, đó là sự kiên trì, và kiên trì đến cùng, và sự kỷ luật các anh chị ạ. Và lặp đi lặp lại nó sẽ tạo ra cho chúng ta sức mạnh, chứ không có cái sự kiên trì gì mà không có sự lặp đi lặp lại đâu các anh chị ạ. Và ở đây chúng ta phải có một cái ý thức để mà xây dựng cho chúng ta những cái ý thức về cái gọi là những thói quen về thành công. Chứ còn các anh chị thấy rằng là kiên trì ấy, ai cũng có sự kiên trì các anh chị nhé. Ví dụ như là kiên trì lướt TikTok các anh chị ạ, kiên trì xem những cái gì mà giải trí vui vui ấy, cũng kiên trì lắm, đúng không? Ví dụ như là kiên trì, mình thì kiên trì, các anh chị ở đây chúng ta đã rèn được cái thói quen là kiên trì dậy sớm. Thế nhưng mà rất là nhiều những người kiên trì vẫn là ngủ nướng các anh chị ạ. Các anh chị nhé, bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta cũng thấy rằng là trước khi mà chúng ta biết môi trường câu bộ, chúng ta cũng rất là kiên trì ngủ nướng, đúng không? Kiên trì với những cái thói quen xấu của mình ấy, những cái thói quen mà không tích cực của mình ấy. Các anh chị thấy rằng là cái gì chúng ta tưởng là chúng ta không có lòng kiên trì, nhưng mà thực sự là có lòng kiên trì, nhưng mà lòng kiên trì với những cái thứ mà không hỗ trợ chúng ta thành công các anh chị ạ, đúng không? Tại vì là những cái thói quen thì nó có thói quen tốt và thói quen là không tốt, những cái thói quen mà hỗ trợ cho sự thành công và những thói quen không hỗ trợ cho sự thành công. Và có phải là thành công thì nó đến sau một đêm không, hay là thất bại nó đến sau một ngày không anh chị? Và nó cũng là lập trình, lặp đi lặp lại mà các anh chị, bao nhiêu anh chị hiểu được điều đấy ạ? Thế nên là rất là nhiều anh chị bảo em không có tính kiên trì đâu. Nhưng mà chúng ta rất là kiên trì với những cái thói quen không tốt mà, đúng không? Những cái thói quen mà không tốt, những cái niềm tin mà không tốt là kiên trì lắm, kiên trì để bám víu mà lắm, đúng không anh chị? Đấy, thế nên là các anh chị thấy rằng là chúng ta cứ lặp đi lặp lại cái gì đủ lâu thì nó sẽ trở thành cái điều đấy. Chúng ta sẽ trở thành một cái con người ngủ nướng, chúng ta sẽ trở thành một cái con người mà không có ước mơ, chúng ta sẽ trở thành một cái con người mà không có cái lý tưởng gì hết các anh chị ạ. Và ở đây, ở trong một cái nghiên cứu thực tế ở Mỹ rồi các anh chị nhé, ở trong một cái môi trường ấy ở Mỹ, và người ta thí nghiệm một cái nhóm học sinh, một cái học sinh ấy là tóm lại là phục vụ tận răng luôn, từ A đến Z mọi thứ luôn. Và tất cả các học sinh ở đây, dù là làm bài tập như thế nào thì đều làm bài tập, và sẽ gọi là học sinh giỏi, học sinh yếu, học sinh giỏi, học sinh thế nào thì học sinh. Nhưng mà tóm lại là sau khi mà thi xong thì sẽ cào bằng hết tất cả điểm với nhau các anh chị ạ. Tức là các bạn nào ở trong cái nhóm đấy làm bài tập dù tốt hay là dù không tốt nhưng mà điểm bằng nhau. Bao nhiêu anh chị ở đây là chúng ta hiểu được là một cái nhóm là sẽ là như vậy. Và tất cả mọi thứ, những cái học sinh này các chị ạ, đều được gọi là hậu thuẫn mọi thứ, tất cả gọi là giống như là phục vụ tận răng ấy, mọi thứ luôn, không có phải lo lắng bất kỳ một cái gì. Và tất cả mọi người làm được bao nhiêu điểm, dù nỗ lực cố gắng hay là không nỗ lực cố gắng, thì tất cả điểm sẽ được cộng lại và chia đều cho tất cả những cái người này. Ví dụ như là điểm trung bình là bao nhiêu điểm đấy, ví dụ như bạn được 9, bạn được 8, bạn được 7 chẳng hạn, thì là cào bằng ra, chia đều ra là sẽ bằng điểm như nhau. Và tất cả những cái học sinh này ấy, thì sau khi một thời gian học thì các anh chị thấy rằng là học sinh giỏi, nỗ lực được 9, mà học sinh mà bình thường thì được 5, được 6. Thì thời gian sau ấy, thì các anh chị thấy rằng là nó thấy rằng là tại sao mà mình phải cố gắng nhỉ? Tại vì mình cố gắng thì rồi cái điểm của mình nó cũng bằng cái bạn kia. Thế nên là các anh chị thấy rằng là sau một thời gian các anh chị ạ, những cái nhóm học sinh này nó mất dần đi cái năng lực các anh chị ạ, nó mất dần đi cái khát vọng, và nó mất dần đi cái khả năng phấn đấu. Tại vì là các anh chị thấy rằng là tất cả là nó theo cái thói quen gọi là lặp đi lặp lại ấy. Nó thấy rằng là nó làm những cái gì mà một cái thời gian mà nó không được gọi là có sự hơn gì các bạn cả, nên là nó cũng sẵn sàng là nó chỉ làm bình thường thôi. Tại vì là làm bình thường hay làm nỗ lực thì cũng là như nhau, đúng không anh chị? Do vậy mà các anh chị thấy rằng là một thời gian sau, vài tháng sau thôi, thì những cái thói quen này nó ăn sâu ở trong tiềm thức của nhóm học sinh này các anh chị ạ. Đó là gì? Đó là
cái gì là cũng đã có sẵn rồi, cái gì cũng đã được gọi là dễ dàng rồi. Và tất cả những cái thứ mà dù là mình có cố gắng hay là không cần cố gắng thì đều sẽ có kết quả như nhau. Và sau một cái thời gian gọi là thí nghiệm này thì các anh chị thấy rằng là những cái năng lực của những học sinh này nó bị mất đi, và các anh chị thấy rằng là học cũng sẽ không tốt. Và quan trọng ở đây các anh chị ạ, khi khi mà những cái học sinh này đi làm các anh chị ạ, thì các học sinh này nó cũng sẽ không có được những cái, tức là nó cũng giống như là một cái thời gian nó mài giũa ở một cái tinh thần là nó có sẵn rồi ấy, nên là nó không có một cái động lực các anh chị ạ, nó không có một cái mốc để nó phấn đấu, và nó cũng không có cái mục mục tiêu rõ ràng cho cái hành động à, của những cái nhóm học sinh này. Và tỷ lệ thành công của những cái nhóm học sinh này không cao các chị nhé. Cái nhóm học sinh này ấy thì thực sự là rất là quan ngại khi mà ra trường, với những cái gọi là những cái niềm tin được cài đặt trong tiềm thức, đó là mọi thứ là nó có sẵn rồi, và mình dù mình có phấn đấu như thế nào đi chăng nữa thì mình cũng chỉ có được những cái thứ bình thường thôi đấy. Thế nhưng mà khi mà một thí nghiệm ở trong một cái nhóm học sinh khác các anh chị ạ, và rèn luyện ở đây đó là cho những cái học sinh này có những cái mục tiêu, những cái sự rõ ràng và những cái động lực để mà gọi là phân biệt những học sinh tốt và học sinh không tốt, tức là luôn luôn để mà có sự gọi là phấn đấu, gọi là những cái sự mà quyết tâm ở trong cái công việc, gọi là có những cái phần thưởng nữa. Thì các anh chị thấy rằng là những cái học sinh này sau khi mà đi ra ngoài đời ấy, thì các anh chị thấy rằng là họ có một cái mục tiêu rất là rõ ràng. Ví dụ như là học để làm gì, học để mà mình trở thành học sinh xuất sắc, thì sau này mình ra trường mình sẽ đạt được những điều này, đạt được điều kia, đạt được những cái điều mà mình mong muốn trong cuộc sống. Và họ sẽ có cái động lực để mà họ phấn đấu. Thì những cái học sinh này khi mà họ ra trường thì họ cũng đã có cái sự thành công rất là tốt hơn với cái nhóm đầu tiên các chị nhé. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta thấy rằng là với cái thí nghiệm như thế thôi, nhưng mà chúng ta cũng cũng thấy rằng để mà làm sao mà cho chúng ta có được cái ước mơ, có cái mục tiêu cũng như là cái động lực rất là rõ ràng ấy, và chúng ta phải hiểu rằng cái gì nó cũng có một cái sự trả giá cho sự thành công hay là sự trả giá cho sự không thành công. Thì gọi là giống như là cái con chuột đúng không anh chị, cho nó vào một cái thùng gạo, và khi mà nó ăn hết cái thùng gạo đó rồi thì sao các anh chị, nó sẽ không, tức là khi mà nó ăn thì nó cảm thấy rằng rất là thoải mái, tức là cái vùng thoải mái của con người chúng ta trong một cái thùng gạo, và nó ăn nó rất là thoải mái. Nhưng mà khi mà nó ăn hết gạo rồi thì các anh chị thấy rằng là nó sẽ không còn một hạt gạo nữa, và nó không còn có cái khả năng làm sao để mà vượt qua được cái hố đó nữa các anh chị ạ, đúng không? Ví dụ như mỗi cái thùng gạo nhưng mà không không làm mà sao mà bước ra được, và các anh chị thấy rằng không còn gì ăn nữa thì làm sao. Giống như là rất là nhiều người là bị bám víu vào cha mẹ gọi là bao bọc nhiều quá, thế là đến lớn lên là không biết làm gì để ăn các chị ạ. Và bao nhiêu các chị ở đây chúng ta thấy rằng là trong cuộc sống của chúng ta cũng thấy rất là nhiều nhiều người như vậy rồi các anh chị. Hay là ở đây các anh chị thấy rằng là chúng ta còn có một cái tính nữa là gì không ạ? Ngoài cái sự là thiếu sự kiên trì ra, thì chúng ta thấy rằng là cái sự thiếu kiên trì của chúng ta nó cũng đến từ cái việc là chúng ta cũng có một cái thói quen là không dễ tập trung anh chị nhé. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta cũng thấy rằng là mình không có cái thói quen là dễ tập trung ạ, tức là mình không có thói quen tập trung ấy. Anh chị nào mà chúng ta không có thói quen tập trung thì có thể là comment Hà Thủy số 3. Hà Thủy cũng thế các anh chị ạ. Nhiều khi là cũng không tập trung, ai cũng có cái sự không tập trung anh chị ạ. Thì cái sự không tập trung của mình nó đến từ đâu anh chị? Nó đến từ cái việc là chúng ta tác hại của cái việc chúng ta thích xem cái gì ngắn ngắn ấy. Tức là chúng ta thường xem những cái video ngắn và những cái video giải trí ấy, các anh chị ạ, nó rất là ngắn đúng không? Và bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta có cái thói quen chúng ta lướt TikTok, chúng ta xem những video ngắn ấy. Ví dụ như các anh chị xem một một ngày thì không sao, xem 3 ngày thì không sao, nhưng các anh chị thử xem 3 tháng hoặc các anh chị thử xem 6 tháng xem, nó sẽ trở thành thói quen các anh chị ạ. Và chúng ta hôm nào mà chúng ta không không lướt vài cái TikTok ngắn ngắn là chúng ta không chịu được các anh chị nhé, đúng không? Thế nên là các anh chị thấy rằng là ngày nào chúng ta cũng dành ra bảo là xem những cái video có 1-2 phút thôi, nhưng mà xem đến thành 1-2 tiếng, đúng không? Lướt tí thôi nhưng mà thành ra nhiều tí, đúng không anh chị? Xong rồi lướt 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 và cứ lặp đi lặp lại như thế, và bắt đầu và chúng ta có những thói quen là cái gì các anh chị? Chúng ta sẽ không tập trung được các anh chị ạ. Chúng ta sẽ rèn luyện cho chúng ta những cái thói quen là gì? Là tập trung vào những cái gì ngắn thôi.
những cái gì dễ thôi. Và chúng ta sẽ có những trí nhớ ngắn hạn các chị ạ. Tức là vừa nói cái câu trước câu sau là quên luôn. Hay là ai vừa người ta vừa nói câu gì câu sau mình không nhớ nữa. Các anh chị ạ, tại vì là mình đã có một cái thói quen là mình chỉ có tập trung vào cái gì mà nó ngắn thôi, nó dễ thôi. Thế là mình sau một cái thời gian là một cái thời gian sau mình bảo là dạo này em chắc là em mới sinh nở xong là em bị kiểu như là bị não cá vàng ấy, hoặc là em bị thiếu iốt các anh chị ạ. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta cứ thấy chúng ta bị thiếu iốt liên tục ạ. Tức là trí nhớ của chúng ta nó ngắn hạn ấy, trí nhớ của chúng ta nó không có ấy, các anh chị. Đó. Thế nên là các anh chị thấy rằng là chúng ta đang chúng ta đang luyện tập cho chúng ta cái thói quen đó là tập trung vào cái gì ngắn hạn thôi, tập trung vào những cái gì mà dễ thôi, và chúng ta sẽ bị mất đi cái sự tập trung, chúng ta mất đi trí nhớ các anh chị ạ. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta cảm thấy chúng ta bị mất mất đi trí nhớ, cái gì mà câu trước câu sau là quên luôn, hay là cái gì còn đang cầm trên tay cũng quên luôn, cái gì mà đang nghĩ tới cái gì là quên luôn các anh chị ạ. Tại vì chúng ta đã luyện cho cái tâm trí của chúng ta, cái bên trong của chúng ta cái thói quen đó là tập trung vào cái gì dễ, cái gì ngắn thôi. Thế nên là lâu dần nó thành quen. Thế nên là xem cái video mà ngắn thì xem thì nó dễ. Thế còn bảo livestream xem livestream những video mà dài 11 tiếng, tiếng rưỡi của Chủ tịch Trịnh Huy là không muốn xem. Bảo chép livestream thì không. Tại vì là không có sự tập trung, không có sự kiên trì nữa rồi thì biết thích xem cái gì nó ngắn thôi. Và bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta thấy rằng bảo chị cái làm gì chị thành công nhanh, chị chỉ cho em cho nó nhanh. Chứ em thời gian đâu mà em ngồi em xem video mà em học hành, làm không có cái gì nó nhanh được các anh chị ạ. Chúng ta cứ rèn cho chúng ta cứ huấn luyện cho chúng ta những cái gì nhanh. Thế nên là bây giờ giống như Hà Thủy trước đây là cái gì cũng muốn nhanh, thế là chúng ta hiểu rằng là chúng ta cũng mất tiền nhanh anh chị nhá. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta muốn nhanh và chúng ta mất tiền nhanh rồi ạ, có thể comment Hà Thủy chị tôi ạ. Đấy, thế nên là các anh chị thấy rằng là một thời gian sau chúng ta sẽ quên, chúng ta dễ tập chúng ta hay gọi là dễ mất tập trung này, không không tập trung được này. Thích những cái gì dễ và ngắn thôi, và dễ quên các anh chị ạ, dễ dễ quên. Và chúng ta đã lập cho chúng ta một cái khả năng là chỉ có nhớ được những cái thông tin ngắn thôi, cái gì mà ngắn thôi thì không thì nhớ, và chúng ta không có khả năng cô đọng thông tin các anh chị ạ. Và các anh chị thấy rằng là những người thành công ấy, những cái người mà gọi là những cái bậc tinh anh ấy chị ạ, họ luôn luôn có cái khả năng tổng hợp kiến thức, khả năng tổng hợp thông tin rất là tốt. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta thấy điều đó ạ? Có thể comment là Hà Thủy số 1 các anh chị nhé. Đấy, thế nên là tại sao mà rất là nhiều các anh chị ở đây, các anh chị thấy chủ tịch Trịnh Huy hay là các doanh nhân trong câu lạc bộ nói như cái máy ấy, các anh chị. Và họ cái gì họ cũng biết, họ có khả năng cô đọng thông tin các anh chị ạ. Chứ còn mình bảo sử em học nhiều em chả nhớ cái gì cả. Tại vì mình chỉ có nhớ là vừa rồi học cái gì hay là ai nói cái gì là mình chỉ nhớ được khoảng cách đây khoảng 1-2 phút trước thôi, còn lâu lâu hơn 5 phút 10 phút là mình quên luôn luôn rồi các anh chị ạ, đúng không ạ? Thế nên là các anh chị thấy rằng là chúng ta không có khả năng tập trung, chúng ta không có khả năng cô đọng thông tin, và những cái gì mà dài dài ấy là chúng ta không nhớ được các anh chị nhé. Và các anh chị thấy rằng là nó sẽ dần mất đi, nó sẽ dần mất đi những cái động lực với những mục tiêu dài hạn của chúng ta các anh chị ạ. Đôi khi là chúng ta thấy rằng là cái này là nó cũng ít ít, nó cũng nhỏ nhỏ thôi, và chúng ta cứ nghĩ rằng là không sao, nhưng mà cứ lặp đi lặp lại nó trở thành thói quen các anh chị ạ. Và cái thói quen đó chúng ta hiểu rằng là chúng ta đang lập trình cái thói quen gì. Thì bây giờ các anh chị trong một ngày ấy, các anh chị mong muốn rằng là chúng ta thay đổi cái kết quả tài chính của mình, thay đổi mọi mặt trong cuộc sống của chúng ta, thì chúng ta hỏi rằng chúng ta đang có thói quen gì các anh chị ạ. Và cái thói quen này nó mang lại cho chúng ta cái điều hữu ích gì hay là vô ích các anh chị ạ. Cái thói quen này nó hỗ trợ cho mình hay là nó không hỗ trợ cho mình các anh chị nhé. Chúng ta phải luôn luôn khi mà chúng ta làm bất kỳ một cái điều gì, chúng ta có cái thói quen mà chúng ta làm gì, chúng ta phải hỏi rằng cái này nó có hỗ trợ cho sự thành công của mình không, hay nó không hỗ trợ cho chúng ta cái sự thành công. Thế nên là anh chị thấy rằng tất cả cái gì mình làm ngày hôm nay ấy, nó chính là cái nhân để mà nó tạo ra kết quả cho chúng ta ngày mai. Và bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta biết rằng là cái kết quả của ngày 30 tháng 10 ấy, đó là cái mục tiêu chúng ta mong muốn rằng đạt được 50 triệu hay là 100 triệu. Đó chính là những cái thói quen mà chúng ta gieo trồng trong ngày hôm nay. Các anh chị nhé, trong ngày hôm nay, trong ngày mai, trong hết cả cái tháng này, các anh chị ạ, cái gì nó cũng có theo quy luật nhân quả các anh chị ạ. Mình tạo ra cái nhân gì thì mình sẽ gặt được cái quả đó trong cái
cái tương lai ngắn hạn là 30 ngày của mình thôi, chứ không phải là cái tương lai là 1 năm hay 2 năm, mà chỉ 30 ngày thôi các anh chị ạ. Là chúng ta có đạt được cái mục tiêu là 20 triệu không? Có đạt được mục tiêu là 50 triệu không hay là 100 triệu hay không? Thì nó phụ thuộc vào cái khả năng tập trung của chúng ta các anh chị ạ. Các anh chị nhá. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta hiểu điều đó có thể comment hạt thì chữ tôi ạ. Thế nên là các anh chị thấy rằng là nếu mà chúng ta cũng tận dụng những cái nào mà gọi là ngắn hạn ấy, mà mọi người thích và xem ngắn hạn này, thì các anh chị nào mà mong muốn là xây dựng cho chúng ta những cái kênh video marketing ấy, thì các anh chị cũng có thể là các anh chị sẽ xây dựng những cái video ngắn để mà các anh chị có thể trao giá trị cho mọi người. Các anh chị bán bất kỳ một cái sản phẩm dịch vụ nào mà các anh chị biết làm video ấy thì rất là tuyệt vời, mà những cái video ngắn mà nó đúng phục vụ vào cái thị hiếu của gọi là 90% những cái con người ở trong xã hội chúng ta, số đông rất là thích xem những video ngắn, thích xem những gì mà ngắn ngắn thôi mà nó dễ thôi. Thì các anh chị nào mà muốn tận dụng để mà chúng ta có thể phát triển cái công việc kinh doanh của chúng ta, đưa cái công việc kinh doanh của chúng ta tiếp cận được nhiều người hơn, thì các anh chị có thể là tham gia vào trong nhóm rèn luyện doanh nhân trọng tài hóa vàng. Thì nhóm rèn luyện doanh nhân trọng tài hóa vàng 18 giờ chiều ngày hôm nay có hướng dẫn cho các anh chị cái cách thức làm sao để mà chúng ta xây dựng những cái video ngắn như thế này. Thay bằng là mình đi xem cái thằng khác, mình không tạo ra tiền mà mình xây dựng cho chúng ta những thói quen không tốt, thì bây giờ làm nào? Thì làm ngược lại là bây giờ mình sẽ xây dựng những video ngắn để cho người khác xem mình. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta hiểu được điều đó ạ? Mặc dù các anh chị bất cứ các anh chị bán cái sản phẩm dịch vụ gì các anh chị nhé, chúng ta đều có thể tận dụng để mà chúng ta xây dựng cho chúng ta được những cái kênh marketing bằng cái việc là chúng ta xây dựng cho chúng ta những video như thế này. Và bao nhiêu các anh chị ở đây chúng ta mong muốn rằng là khách hàng xếp hàng dài chờ chúng ta phục vụ ạ, dù chúng ta bán bất kỳ một cái sản phẩm dịch vụ gì ạ, thì có thể comment nó Hà Thủy chữ tôi các anh chị nhá. Tôi là doanh nhân trọng tài hóa vàng ạ. Đấy, các anh chị thấy rằng là tận dụng đấy, học thì phải hành, tận dụng những cái thứ mà trong xã hội nó là đang không là tích cực, nhưng mà mình tận dụng nó lại thành điều tích cực cho mình, đúng không anh chị? Mà mình lại giúp cho mọi người là không xem những cái thứ là giải trí vô bổ nữa. Ví dụ như Hà Thủy thấy rằng là có mỗi ví dụ những cái video rất là đi trên đường, thế xong rồi là thấy một cái cục đất, thế là thấy một cục đất xong rồi làm sao, xong lại bê cái cục đất sang bên cạnh, thế là đi, thế là hết một cái video của anh chị ạ. Thì các anh chị thấy rằng là chúng ta học được cái giá trị gì ở đấy. Nhưng mà khi mà các anh chị đã làm những cái video, ví dụ như là các anh chị hướng dẫn làm sao để mà những các anh chị có thể là thu hút được khách hàng, các anh chị có thể thu hồi thu nhập, hoặc là những cái video để giúp cho mọi người xem video của mình, mọi người tích cực hơn, mọi người biết cách thực hành, thì các anh chị thì có giá trị không ạ? Đấy, thì các anh chị thấy rằng là chúng ta có thể là tận dụng được và chúng ta có thể là kiếm tiền được từ những cái video đó các anh chị nhé. Bao nhiêu các anh chị hiểu điều đó thì có thể là chúng ta sẽ thấy được một cái tầm nhìn, đó là chúng ta tận dụng những cái nhu cầu của xã hội, đó là nhu cầu của xã hội thích những cái gì ngắn thôi, những cái gì dễ thôi, và chúng ta cũng sẽ học để chúng ta sẽ làm những cái video mà nó giá trị để nó giúp cho mọi người, và chúng ta cũng sẽ tiếp cận được nhiều khách hàng tiềm năng của mình. Dù chúng ta bán bất kỳ cái sản phẩm nào chúng ta cũng sẽ đạt được các anh chị nhé. Đấy. Thế bao nhiêu các anh chị ở đây chúng ta đã có cái phương thức để mà chúng ta chữa được cái bệnh đãng trí chưa ạ? Cái bệnh thiếu iốt chưa các anh chị? Các anh chị nào mà vừa được Hà Thủy chia sẻ thì các anh chị đã biết rằng chúng ta phải cần làm gì chưa ạ? Cần là không xem những cái video ngắn hạn, không xem những video giải trí ngắn nữa. Tại vì là chúng ta càng xem nhiều ấy thì chúng ta sẽ rèn cho chúng ta cái sự không tập trung, và chúng ta lâu dần là chúng ta sẽ không cô đọng được thông tin và chúng ta sẽ mất đi trí nhớ các anh chị ạ. Chúng ta chỉ nhớ được những gì ngắn thôi. Và bây giờ chúng ta luyện tập bằng cái cách là chúng ta sẽ rèn luyện trong câu lạc bộ, trong nhóm rèn luyện thân tâm trí, do nhóm doanh nhân trọng tài hóa vàng, để mà chúng ta có thể là nâng cao cái giá trị của mình lên. Dành cái thời gian đấy ấy để chúng ta ghi chép livestream, chúng ta livestream lại các anh chị ạ, cũng như là làm video ấy, học tập ở trong nhóm rèn luyện doanh nhân trọng tài hóa vàng ấy, thì các anh chị sẽ thấy rằng là một cái thời gian sau các anh chị sẽ có khả năng tập trung rất là tốt. Ví dụ bây giờ anh chị muốn thấy rằng là chúng ta không tập trung được ấy, thì một trong những cách thức để mà anh chị tập trung đấy là gì? Ghi chép cái chuỗi livestream của chủ tịch Trịnh Huy từng câu từng chữ, mà viết bằng tay ấy. Viết bằng tay thì là khỏi phải nghĩ cái gì luôn anh chị ạ. Anh chị nào mà đang có vấn đề về tài chính chưa dương ấy, đang có vấn đề đau đầu về tài chính, đang có vấn đề đau đầu về bất kỳ một vấn đề gì, thì các anh chị cứ ghi chép livestream đi. Các anh chị tại cái thời điểm đấy các anh chị sẽ có sự tập trung các anh chị nhá. Các anh chị đầu các anh chị không phải nghĩ đến cái gì cả. Khi mà rảnh rỗi là đầu mới hay nghĩ linh tinh, nhưng mà khi mà bận rộn là không nghĩ cái gì, mà chỉ nghĩ mỗi là đang ghi chép những cái tư duy này, kiến thức này thôi. Tại vì trong một cái thời điểm não bộ của chúng ta nó chỉ có nghĩ tới, một là cái tích cực, hai là không tích cực thôi. Các anh chị ạ, không có một cái
cái trạng thái nào là vừa tích cực vừa không tích cực các anh chị nhé. Nó chỉ có một cái thôi. Thế nên là quan trọng là chúng ta tạo ra chúng ta cái thói quen gì các anh chị ạ. Đó. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta tốt nghiệp bài học này có thể comment là chữ tôi ạ. Thế nên các anh chị thấy rằng là tất cả nó đều là thói quen. Nếu mà chúng ta có cái thói quen, chúng ta lập trình cho chúng ta những niềm tin nó không tích cực, chúng ta sẽ tạo ra cho chúng ta những cái gọi là những thói quen mà nó không mang lại chúng gọi là nó chiếm luôn cái lập trình trong trong tiềm thức của chúng ta. Nó chiếm luôn những cái gọi là những cái lập trình về cái sự không thành công ấy, những cái thói quen gọi là không tích cực ấy, thì nó sẽ tạo ra kết quả không tích cực trong chúng ta các chị ạ. Bây giờ chúng ta mong muốn rằng có một kết quả khác thì chúng ta phải làm sao? Chúng ta kiên trì để chúng ta lập lại những niềm tin, những cái niềm tin mà hỗ trợ cho sự thành công của chúng ta, những cái thói quen mà hỗ trợ cho sự thành công của chúng ta các chị ạ. Và ở đây các chị thấy rằng là không có một cái suy nghĩ nào, một cái hành động nào là miễn phí các chị ạ, đúng không? Những cái gì mà chúng ta lặp đi lặp lại một ngày thì nó sẽ trở thành cái thói quen của chúng ta. Ví dụ các anh chị thấy rằng là cái thói quen của chúng ta là cái thói quen dậy sớm, thì các anh chị đã lặp đi lặp lại và nó trở thành cái thói quen của chúng ta rồi, và đó là cái thói quen tích cực, cái thói quen hỗ trợ sự thành công. Nhưng cái thói quen mà là thói quen ngủ nướng thì nó cũng lặp đi lặp lại, nó cũng là cái thói quen mà nó chưa tới tích cực, đúng không anh chị? Và nó cũng là một cái hành trình dài chứ không phải là tự nhiên mà một ngày đã trở thành cái thói quen là một ngày thì là ngày hôm nay là dậy sớm mà ngày mai là dậy muộn thì nó đã thành thói quen là dậy muộn đâu. Mà chúng ta hiểu rằng nó là một cái hành trình lặp đi lặp lại các chị ạ. Và ở đây các chị thấy rằng là chúng ta ấy, à, khi mà chúng ta đã có sự rèn luyện ấy thì quan trọng là chúng ta mong muốn ấy, chúng ta sẽ trở thành ai các chị ạ. Chúng ta muốn trở thành ai thì chúng ta sẽ rèn luyện là chúng ta sẽ có được những cái suy nghĩ gì, những niềm tin gì và thói quen gì của những người thành công các chị ạ. Những người thành công người ta có thói quen gì, mình lập trình lại, mình theo cái thói quen của họ thì mình sẽ đạt được kết quả như họ các chị nhé. Chúng ta cũng không biết rằng là thế bây giờ em đang kiên trì kiên nhẫn thì em phải lập lại những thói quen gì. Và quan trọng cái bước đầu tiên chúng ta mong muốn rằng là chúng ta trở thành ai. Chúng ta trở thành ai, chúng ta thấy rằng là những người thành công ấy, thì người ta có những thói quen gì, chúng ta lặp đi lặp lại những cái thói quen đó thôi các anh chị. Đó. Và chính những cái lòng kiên trì của chúng ta và liên tục thì chúng ta sẽ tận dụng được nó và nó trở thành cái sức mạnh của chúng ta, và chúng ta có thể làm bất kỳ một cái điều gì các anh chị ạ. Cái gì mà lặp đi lặp lại đủ lâu ấy, thì nó trở thành cái thói quen trong tiềm thức và nó trở thành cái hệ tư duy của mình các anh chị ạ. Đó. Và bao nhiêu các anh chị ở đây chúng ta hiểu được cái điều này, và chúng ta sẽ hiểu được cái nguyên tắc để mà chúng ta lập trình lại mình các anh chị. Tất cả những thói quen của chúng ta ấy, dù là chúng ta đang có thói quen chưa tích cực ấy, thì các anh chị hiểu rằng là chúng ta chỉ cần lặp đi lặp lại thôi. Những cái thói quen mà ngược lại là những cái thói quen mà tốt, những cái thói quen tích cực, thì một thời gian sau những cái thói quen mà không tích cực của chúng ta nó gọi là nó sẽ bị biến mất các anh chị nhé. Chứ không thể nào mà hôm nay bảo rằng là thay thế, ngày mai thay thế được luôn, mà là một cái hành trình các anh chị ạ, lặp đi lặp lại để mà nó trở thành cái niềm tin, nó trở thành thói quen của chúng ta. Ví dụ như bao nhiêu các anh chị ở đây chúng ta thấy rằng là cái thói quen của chúng ta ngủ nướng, chúng ta chưa dậy được sớm ấy, thì trước đây mà trước khi đến môi trường cơ bộ là chúng ta chưa có cái thói quen dậy sớm, nhưng khi vào trong môi trường cơ bộ thì chúng ta đã phá vỡ được cái niềm tin giới hạn là chúng ta không dậy được sớm, và chúng ta dậy được, chúng ta đã có cái sự kiên trì và chúng ta có sự kỷ luật, đúng không anh chị? Và chúng ta lặp đi lặp lại và ngày càng chúng ta mở rộng cái vùng giới hạn của mình ra. Chúng ta không những là chúng ta có cái thói quen là dậy sớm nữa, mà chúng ta đã trước đây chúng ta không có thói quen đọc sách, nhưng mà bây giờ chúng ta có thói quen đọc sách, đúng không? Ngày xưa là chúng ta không có thói quen là học tập phát triển tư duy cái gì hết, nhưng mà bây giờ là có cái thói quen là học tập phát triển tư duy các anh chị ạ. Cho nên là ngày hôm nay chúng ta bắt đầu là gì? Hãy hỏi bản thân mình, chúng ta cần phải xây dựng cái thói quen gì các anh chị nhé. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta mong muốn trở thành cái người thành công giàu có nhanh nhất có thể ạ? Thì chúng ta phải hỏi, đầu tiên là hỏi bản thân mình là chúng ta cần phải xây dựng những thói quen gì, chúng ta xây dựng những cái tố chất nào, xây dựng những cái gì, và chúng ta làm những cái gì để mà chúng ta trở thành cái phiên bản mà chúng ta muốn trở thành ấy. Cái phiên bản mà chúng ta mong muốn trở thành, chúng ta muốn trở thành ai? Ví dụ ở đây các anh chị mong muốn rằng là các anh chị sẽ trở thành là chủ tịch Trịnh Huy, hay là doanh nhân Nguyễn Diễm, hay là bất kỳ một doanh nhân nào trong câu bộ, thì các anh chị thấy rằng là chúng ta mong muốn rằng chúng ta có cái gì, có sức khỏe như thế nào, có tài chính ra làm sao, có mối quan hệ ra làm sao, hay là các anh chị có thể là nhìn những cái người ở ở ngoài xã hội ngoài kia, các anh chị mong muốn rằng là các anh chị mong muốn trở thành
ông Elon Musk hay là ông Bill Gates hay là ông bất kỳ một cái người nào đấy, thì các anh chị thấy rằng là chúng ta phải có cái mục tiêu rất là rõ ràng anh chị nhé. Đấy, chúng ta phải có cái mục tiêu rõ ràng, chúng ta phải có cái phiên bản chúng ta mong muốn trở thành là ai. Xong rồi chúng ta phải mindset lại mình để chúng ta có nghĩa là chúng ta phải mong muốn trở thành ai, chúng ta muốn trở thành phiên bản nào đó, chúng ta phải có một cái phiên bản rất là rõ ràng, và chúng ta phải có cái tố chất như thế nào, và chúng ta phải định vị lại bản thân mình, anh chị ạ. Định vị lại bản thân mình để chúng ta trở thành cái phiên bản chúng ta muốn trở thành ấy. Thế nên là ở trong nhóm rèn luyện doanh nhân trở thành hóa vàng ấy, có một cái quy trình là nhập thân. Quy trình nhập thân này ấy, là các anh chị sẽ được làm sao, các anh chị sẽ được hướng dẫn để mà các anh chị có thể chọn ra 3 cái người mà các anh chị ngưỡng mộ. Các anh chị ngưỡng mộ về cái phẩm chất, cái đạo đức của họ, về cái kết quả của họ mà các anh chị mong muốn, để mà các anh chị có thể là thông qua cái quy trình nhập thân này, các anh chị có thể trở thành họ trong cái hành trình mà khi chúng ta sẽ thực hành quy trình này các chị nhé. Và rất là may mắn, rất là tuyệt vời khi mà ờ, cái lần này trong cái tháng 10 này ấy, là Chủ tịch Trịnh Huy cũng sẽ ra làm sao mà hướng dẫn cho các anh chị ở trong nhóm rèn luyện thân tâm trí cái quy trình này các anh chị ạ. Trước đây cái quy trình nhập thân ấy chỉ có doanh nhân trong tay hoa vàng mới được thực hành cái quy trình này thôi, còn các anh chị trong nhóm rèn luyện thân tâm trí là chưa được thực hành. Thế nhưng mà bây giờ là Chủ tịch Trịnh Huy đã à, gọi là đã cho cái quy trình nhập thân này vào trong nhóm rèn luyện thân tâm trí rồi, để làm sao mà các anh chị có thể là lập trình lại cái con người thành công của chúng ta nhanh nhất, để chúng ta định vị được cái con người thành công của chúng ta nhanh nhất, để chúng ta có được cái phẩm chất của người thành công nhanh nhất. Và để mà sau khi mà chúng ta làm cái quy trình này rồi ấy, mỗi khi mà chúng ta làm việc gì, chúng ta đều phải hỏi rằng là với cái tình huống này, với cái sự kiện này, cái phiên bản mà chúng ta mong muốn trở thành ấy, thì họ sẽ nghĩ như thế nào, họ sẽ có họ sẽ có những cái niềm tin ra làm sao để họ xử lý cái việc này. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta đã hiểu được điều đó ạ? Bao nhiêu anh chị mà chúng ta đã thực hành cái quy trình nhập thân rồi, chúng ta đã biết được cái hành trình mà chúng ta trở thành cái phiên bản của mình rồi ạ? Những cái tố chất nào, cái cách thức làm sao, cũng như là cái thói quen ra làm sao để mà chúng ta lập trình lại chính mình ạ? Thì có thể comment Hà Thủy chữ tôi các chị nhé. Đấy, thế nên là các chị thấy rằng là cái gì cũng phải có môi trường, cái gì của chúng ta cũng phải có cái hành trình mà lặp đi lặp lại. Và bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta muốn trở thành cái phiên bản thành công ạ? Chúng ta cần thấy rằng là cái phiên bản của mình nó hơi bị lỗi, cái phiên bản của chúng ta nó chưa hoàn hảo, cái phiên bản của chúng ta đó là cái phiên bản chưa thành công, mà chúng ta muốn rằng là cái phiên bản của chúng ta sẽ thành công, khỏe mạnh hơn, thành công hơn và giàu có hơn. Thì các anh chị cho phép mình tham gia vào trong nhóm rèn luyện thân tâm trí và nhóm doanh nhân cho tay hóa vàng của câu lạc bộ, để mà chúng ta được mindset lại mình, chúng ta được rèn giũa, gọt giũa lại mình các anh chị nhé. Chỉ khi nào mà chúng ta sẽ gọt giũa mình vào cái khuôn khổ của cái người thành công, thì chúng ta mới có được những cái thói quen của họ các anh chị ạ, chúng ta có được cái kết quả như họ thôi các anh chị nhé. Cái niềm tin cốt lõi của mình ấy, nó phải là niềm tin cốt lõi của người thành công các anh chị ạ. Cái thói quen của mình nó phải là cái thói quen cốt lõi của người thành công, và cái hành động của mình nó phải là hành động của người thành công, thì chúng ta mới có kết quả như họ được các anh chị nhé. Rồi đấy, thế nên là các anh chị thấy rằng là chính bản thân mình chúng ta phải tự thiết lập về cái phiên bản của chúng ta muốn trở thành. Các anh chị có thể ghi lại cho Hà Thủy cái câu đấy, và chúng ta phải nhớ rằng là chúng ta muốn bất kỳ một cái gì chúng ta phải tự thiết lập cái chị ạ, chứ không ai làm cho mình được đâu. Không có ai thuê, có thể là thuê rất là làm được nhiều việc cho chúng ta, nhưng mà riêng riêng có cái việc là thiết lập cái phiên bản mà mình muốn trở thành ấy, thiết lập, thì chúng ta phải tự thiết lập cái chị ạ. Chứ còn nếu mà người ta thiết lập là người ta thiết lập cái phiên bản của họ, thiết lập cái ước mơ của họ, chứ còn cái ước mơ của mình, cái phiên bản của mình phải tự thiết lập các anh chị ạ. Dù chúng ta có bao nhiêu tiền đi chăng nữa, thì chúng ta hiểu rằng là không ai có thể là không không thể thuê ai được các anh chị nhé. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta thấy rằng là cái ông Bill Gates, hay là những cái ông gọi những ông tỷ phú trên thế giới ấy, ông rất là giỏi ấy, thì ông có thuê ai nghĩ cho ông cái ước mơ được không anh chị? Ông có nghĩ, ông có thuê cho ai gọi là vạch cho ông cái tầm nhìn được không chị? Tại vì là người ta là cái người mà làm thuê cho ông ấy, làm sao người ta có tầm nhìn được, người ta có được cái tầm nhìn của ông ấy được. Vì ông có tầm nhìn thì ông ấy là người giàu nhất hành tinh, tức là người ta giàu nhất hành tinh rồi thì làm chắc chắn là những cái người kia không bao giờ có tầm nhìn được như người ta có tầm nhìn nhất cái hành tinh này, người ta mới giàu nhất hành tinh, anh chị nhé. Bao nhiêu anh chị hiểu điều này có thể comment Hà Thủy chữ tôi ạ. Thế nên là cái người giàu nhất hành tinh ấy, người ta cũng không có thuê người để mà thiết lập cái ước mơ của họ, cũng không thiết lập cái phiên bản của họ các anh chị ạ. Tại vì họ là cái phiên bản duy nhất ở trên thế giới này, chưa ai có được các anh chị ạ. Bao nhiêu các anh chị hiểu được điều đó có thể comment
cho hạt thủy số 5 ạ. Thế nên là các anh chị thấy rằng là tại sao mà chúng ta đến với câu lạc bộ chúng ta phải phải có được cái mục tiêu rất là rõ ràng và quan trọng, là không phải cái số tiền mà chúng ta mong muốn là gì, mà chúng ta phải tự thiết lập cho chúng ta cái phiên bản mà chúng ta muốn trở thành. Và hãy kiên trì kiên nhẫn các anh chị ạ. Kiên trì kiên nhẫn với chính mình, để khi nào chúng ta trở thành cái phiên bản đó thì thôi. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta muốn trở thành phiên bản của chủ tịch Trịnh Huy ạ? Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta muốn trở thành phiên bản của doanh nhân Nguyễn Diễm ạ? Và bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta muốn trở thành phiên bản của rất là nhiều các anh chị doanh nhân mà chúng ta ngưỡng mộ ạ? Đấy, thì chúng ta cũng phải kiên trì kiên nhẫn với mình các anh chị nhá. Ví dụ như là các anh chị bảo rồi ơi, tại sao mà các anh chị doanh nhân ở đây nói như là một cái máy nói, gọi là nói vừa đúng và vừa hay, để làm sao em có thể làm được điều đó, thì cũng phải kiên trì kiên nhẫn thôi các anh chị ạ. Các anh chị thì cứ thấy rằng là các anh chị doanh nhân trong câu lạc bộ thì cũng cầm bút, cũng có vở, cũng có bút, cũng viết thôi các anh chị ạ, cũng không có cái gì khác đâu các anh chị nhá. Không có gì tự nhiên đâu các anh chị ạ. Không có ai là tự nhiên mà thành công được các anh chị nhá. Đấy, thế nên là các anh chị thấy rằng là nếu mà hôm nay chúng ta thấy rằng là chúng ta còn rất là nhiều những niềm tin mà nó chưa được hỗ trợ cho sự thành công của chúng ta, thì chúng ta hiểu rằng là nó không tự nhiên nó biến mất được các anh chị nhá. Những cái thói quen mà không tích cực, những thói quen mà không thành công ấy, nó không tự nhiên nó biến mất, mà chỉ khi nào chúng ta muốn biến mất thì chỉ khi nào chúng ta thay thế bằng thói quen mới thôi các anh chị. Những thói quen tích cực, những thói quen của sự thành công thôi, chứ không phải là em đang có cái thói quen không tích cực mà tự nhiên ngày mai nó biến mất đâu, không bao giờ có. Và chúng ta càng ca thán về những cái thói quen không tốt của mình ấy, mà chúng ta không có cải thiện gì ấy, chúng ta không có một cái sự kiên trì kiên nhẫn với chính mình ấy, và chúng ta không có một cái lộ trình để chúng ta có thể là lập trình lại cái thói quen mới ấy, thì chắc chắn luôn chúng ta vẫn là chúng ta trong cái thời gian tương lai, và kết quả chúng ta nó cũng như vậy thôi các anh chị nhé. Và bao nhiêu các anh chị ở đây chúng ta sẽ sẵn sàng rằng chúng ta từ ngày hôm nay chúng ta sẽ trở thành một phiên bản tốt hơn của mình ạ. Ít nhất là chúng ta sẽ lập trình lại những cái thói quen mới tích cực hơn cho mình ạ. Và chúng ta sẽ bắt tay vào những cái việc mà rất là đơn giản thôi các anh chị. Chúng ta sẽ lập trình mỗi hôm là chúng ta sẽ có một cái thói quen mới, một cái thói quen tích cực hơn, và mỗi hôm là chúng ta chỉ cần là tốt hơn 1% thôi, thì chắc chắn là trong trong cái thời gian tương lai chúng ta sẽ có được những cái kết quả như những người thành công khác các anh chị nhé. Và ở đây các anh chị thấy rằng là rất là nhiều những người mà đã vấp ngã, có cái vấn đề trong cuộc sống ấy, thì các anh chị thấy rằng cái vấn đề của mình ấy, nó đến với mình ấy, thì nó đơn giản là cũng là thói quen chúng ta lặp đi lặp lại thôi các anh chị ạ. Chứ không phải là cái thất bại của chúng ta nó là chúng ta không may, hay là nó tự nhiên nó đến các anh chị ạ, mà cũng là những cái gì mà không tích cực với chúng ta, cái vấn đề mà chúng ta nó cũng là thói quen được lặp đi lặp lại rồi. Đấy, tại vì là suy nghĩ thì tạo ra cảm xúc, cái công thức thì tạo ra sự thành công và không thành công, thì nó cũng là như vậy, là suy nghĩ thì tạo ra cảm xúc thì tạo ra hành động, và hành động thì tạo ra kết quả, đúng không anh chị? Đấy, thế nên là các anh chị thấy rằng chúng ta muốn có kết quả mới, chúng ta muốn có kết quả của sự thành công, thì thời gian đầu chính là cái việc chúng ta phải lập trình lại suy nghĩ của mình các anh chị ạ. Chúng ta lập trình lại suy nghĩ của mình, lập trình lại cảm xúc của mình để mà chúng ta hướng hướng mình đến cái điều mà chúng ta mong muốn các anh chị nhé. Nhưng mà đa phần ấy là chúng ta chưa hành động, tức là chúng ta chỉ có tập trung vào cái hành động thôi, và chúng ta nghĩ rằng hành động nó khó quá là chúng ta bỏ cuộc. Mà đầu tiên ấy là chúng ta phải phải hướng để mà chúng ta bắt đầu lập trình lại cái suy nghĩ của mình, cái cảm xúc của mình, để hướng tới cái điều chúng ta mong muốn các anh chị ạ. Và rất là nhiều người mỗi nghĩ thôi là nghĩ là mình không làm được là bỏ cuộc luôn ở trong suy nghĩ rồi các anh chị ạ. Chưa gọi là chưa hành động gì đã bỏ cuộc rồi. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta cũng thấy vậy ạ. Có thể comment là Hà Thủy chữ tôi các chị nhá. Đấy, thế nên là trong suy nghĩ này, em rất là mong muốn thành công, em rất là muốn giàu có, em muốn trở thành doanh nhân chạm tay hóa vàng. Chạm vào đâu thì thành công giàu có, và chạm vào ai thì người đó giàu có thành công. Nhưng mà hành động bắt đầu là suy nghĩ rồi đúng không, là cảm xúc rất là mãnh liệt lên, em sẽ người thành công, em sẽ là người giàu có. Nhưng mà làm sao hành động thì ngược lại các anh chị ạ. Hành động thì cứ chờ đến Tết, cứ chờ đến Tết thôi các anh chị ạ, mà không biết đến Tết năm nào các anh chị nhé. Tức là chúng ta không có sự nhất quán ấy, trong suy nghĩ và trong cảm xúc và cả hành động nữa. Tại vì là người ta bảo rằng là suy nghĩ thì tạo ra cảm xúc, và cảm xúc thì tạo ra hành động, và hành động thì tạo ra kết quả. Thế là mình có mỗi là suy nghĩ thôi này, cảm xúc cũng mãnh liệt lên, nhưng mà mỗi hành động là không làm các chị ạ, hành động nó bị ngắt quãng, hành động là không. Thế do vậy mà kết quả là cũng bằng không luôn các anh chị ạ. Bao nhiêu anh chị hiểu được điều này có thể comment hẳn hình chữ tôi ạ. Đấy, thế là nhất quán chưa, nhất quán giữ chưa, nhất quán làm người thành công chưa. Suy nghĩ thì rất là muốn làm người thành công, nhưng mà hành động thì không, hành động rồi thói quen thì không phải là của người thành công anh chị ạ.
mà là bỏ cuộc luôn từ vòng gửi xe rồi, chưa gửi xe đã bỏ cuộc rồi, các anh chị nhá. Đấy, thế nên là các anh chị thấy rằng tất cả mọi thứ mà chúng ta cần phải làm đó chính là chúng ta phải thay đổi trong suy nghĩ, trong cảm xúc, trong cái hành động của chúng ta thì nó mới tạo ra kết quả. Và cái gì chúng ta phải có cái sự nhất quán các anh chị ạ. Thời gian thì nó không đợi ai đâu các anh chị. Hôm nay là đã là ngày mùng 2 tháng 10 rồi các anh chị, và chuẩn bị chúng ta đến Tết rồi các anh chị, 3 tháng nữa đến Tết thôi. Các anh chị thấy rằng là 7 tháng rồi đã có cái gì chưa các anh chị? Chúng ta đã có thay đổi gì chưa? Mà có thể là 17 năm rồi chúng ta đã có gì chưa? Thì có đợi thêm thì nó cũng thế rồi các anh chị ạ. Mà các anh chị thấy rằng là cái người thành công là gì? Hành động bất chấp sự không thoải mái, hành động bất chấp sự thiếu tiện nghi, hành động khi mà chưa sẵn sàng anh chị ạ, thì mới có thể đạt được cái mục tiêu của mình, đạt được cái ước mơ của mình các anh chị nhé. Đúng không anh chị? Và ở đây các anh chị thấy rằng cái suy nghĩ của chúng ta nó cũng thế. Nó không phải là một ngày một bữa, một tháng mà nó thay đổi được. Mà các anh chị thấy rằng là tại sao mà chúng ta có cái hành trình mà rèn luyện ở câu lạc bộ là trọn đời. Câu lạc bộ rèn luyện cho chúng ta trọn đời 6 tháng. Không phải 6 tháng cũng không phải 1 năm, mà là cái hành trình trọn đời các anh chị ạ. Khi nào các anh chị mà vào trong nhóm rèn luyện thân tâm trí và nhóm doanh nhân chạm tay hóa vàng rồi là các anh chị hiểu rằng là chúng ta sẽ được rèn luyện trọn đời. Các anh chị nhá. Thì các anh chị thấy rằng là thì chúng ta mới có thể là dần dần chúng ta mới mới thay thế được cái niềm tin, những cái thói quen chưa tích cực của chúng ta, để mà chúng ta có thể là trở thành những người thành công. Thì bây giờ các anh chị mong muốn điều gì? Bây giờ bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta muốn trở thành cái người thành công ạ? Thì bước tiếp theo là gì các anh chị? Bước tiếp theo là chúng ta mong muốn là chúng ta sẽ cải thiện những cái gì ở mình. Chúng ta phải viết ra cái điểm mạnh và điểm không mạnh của mình anh chị nhé. Chúng ta sẽ viết ra một cái cột, là một cái cột là điểm mạnh của mình, và một cái cột là điểm không mạnh của mình các chị ạ. Chúng ta viết ra thì chúng ta mới thấy rõ rằng là mình cần phải thay đổi cái thói quen gì các chị ạ. Mình cần phải thay đổi cái tính cách nào của mình để mà chúng ta lập trình nó lại các anh chị nhé. Bao nhiêu các anh chị hiểu được điều này, và hôm nay chúng ta sẵn sàng chúng ta làm bài tập để chúng ta sẽ ghi ra cái điểm mạnh của mình là gì, điểm chưa mạnh của mình là gì, và chúng ta cần phải thay đổi cái thói quen gì các anh chị. Đấy, thế nên là các anh chị thấy rằng là đầu tiên lại quay về để mà chúng ta có thể là thay đổi được cái kết quả của chúng ta có cái chúng ta kiên trì kiên nhẫn đến sự thành công ấy, thì tại làm sao mà chúng ta phải thay đổi. Đầu tiên là chúng ta phải có cái mục tiêu rất là rõ ràng. Mục tiêu rõ ràng là chúng ta cần phải thay đổi cái thói quen gì ấy, chứ không phải là mục tiêu rõ ràng là em có 50 triệu hay 20 triệu em đã làm rồi, mà chị bảo em làm lại là em không làm. Mà mục tiêu rõ ràng là cái con người mà chúng ta muốn trở thành ấy, là người ta có điểm mạnh gì, thế bây giờ mình soi chiếu lại mình đã có điểm mạnh như người ta chưa. Thế bây giờ mình đang có điểm mạnh gì, mình điểm chưa mạnh chưa là gì, và mình sẽ có cái kế hoạch, mình cái lộ trình như nào để mình thay đổi cái thói quen đấy các anh chị ạ. Mình thay đổi cái con người của mình mong muốn mình trở thành ấy. Chúng ta trở thành cái con người chúng ta muốn trở thành thì chúng ta sẽ có được cái thứ mà chúng ta mong muốn các anh chị nhé. Chứ không phải là chúng ta chạy theo tiền. Chúng ta chạy theo tiền chúng ta chỉ có tiền thôi, nhưng mà chúng ta chạy theo giá trị, cái con người chúng ta muốn trở thành chúng ta sẽ có tất cả các anh chị ạ. Bao nhiêu các anh chị hiểu điều đó có thể comment Hà Thủy là tôi là người có giá trị ạ. Đấy. Thế nên là chúng ta mới hiểu được lý do vì sao mà chúng ta cần phải thay đổi. Chúng ta mới hiểu được cái quá trình thay đổi chúng ta như thế nào các chị ạ. Khi mà chúng ta xác định được cái con người chúng ta muốn trở thành là ai ấy, chúng ta sẽ hiểu được lý do vì sao mình thay đổi này, và hiểu được cái quá trình chúng ta phải thay đổi sẽ như thế nào. Và cái quá trình thay đổi ấy các anh chị ạ, thì chúng ta lúc này chúng ta mới thấy rằng là cái quá trình thay đổi này phải thế kia, và chúng ta phải có một cái sự kiên trì các anh chị nhé. Chúng ta xác định được cái điều chúng ta muốn rồi, và chúng ta có một cái quá trình thì chúng ta mới có cái sự kiên trì. Chứ còn nếu mà không có được cái quá trình mà chúng ta thay đổi ấy, thì là chúng ta bảo chắc là người thành công người ta may mắn lắm, hôm nay người ta như thế này là ngày mai người ta thành công luôn. Mà chúng ta hiểu rằng cái người thành công là người ta kiên trì, và chúng ta cũng hiểu rằng là chúng ta cũng phải có cái sự kiên trì như họ. Bất kỳ một cái vấn đề gì đến với cuộc đời chúng ta thì chúng ta hiểu rằng là đấy cũng là một cái điều gì đó giúp cho chúng ta thành công hơn các anh chị nhé. Bao nhiêu các anh chị hiểu được cái này có thể comment là Hà Thủy chữ tôi ạ. Đó, để làm sao mà chúng ta lập trình lại để chúng ta tin vào chính mình anh chị ạ. Dù ở ngoài kia có bao nhiêu người người ta thành công ấy anh chị ạ, thì người ta đều tin vào chính mình thôi, chứ không phải là do là gia đình họ tin vào họ nên là họ thành công, không phải là do là đội nhóm họ tin họ là họ thành công, hay là cả thế giới này họ tin họ là họ thành công, mà chính họ tin họ thì họ mới thành công anh chị ạ. Và chính mình tin mình thành công thì mình mới thành công. Còn cả cái thế giới này, dù hàng tỷ người có tin mình thành công, nhưng mà mình không tin mình thành công thì mình cũng là người thua cuộc. Bao nhiêu anh chị hiểu được điều này có thể comment Hà Thủy chữ tôi ạ. Sao vậy?
Các anh chị thấy rằng là tại làm sao mà chúng ta phải ám thị mình mỗi ngày, ám thị mình mỗi ngày những cái tư duy tích cực của người thành công để mà chúng ta có thể cài đặt lại những cái niềm tin tư duy. Ví dụ các anh chị có thể ám thị chúng ta mỗi ngày 17 tư duy triệu phú các anh chị nhé, để mà chúng ta có thể thay đổi lại cái niềm tin của mình, thay đổi cái tư duy của mình bằng những cái niềm tin tư duy của người thành công để mà chúng ta có thể thành công. Chúng ta lập trình lại cái tiềm thức của chúng ta, lập trình lại cái tư duy của chúng ta các anh chị. Đấy. Thế còn nếu mà ở đây các anh chị thấy rằng là chúng ta giống như là những cái em, chúng ta giống như là những người, chúng ta giống như là em bé. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta thấy rằng là chúng ta là em bé và chúng ta đến một cái môi trường mà rất là lạ và chúng ta thấy rằng là chúng ta chỉ có bám vào mẹ thôi, không không dám chạy đi chơi đâu hết. Giống như chúng ta các anh chị ạ, chúng ta cũng là những cái người trưởng thành rồi nhưng mà chúng ta bám víu vào những cái niềm tin giới hạn ấy. Chúng ta bị bám víu vào những cái niềm tin cũ của chúng ta ấy. Và chúng ta tin rằng, chúng ta cứ nghĩ rằng chúng ta không thành công được ấy các anh chị, và chúng ta không không dám gọi là giải phóng mình ra, không dám buông mình ra các anh chị, không không để cho mình có một cái sự thoải mái, và chúng ta cứ gọi là gò ép mình ấy, chúng ta cứ cảm thấy rằng là nó chưa được thoải mái ấy. Thì giống như là cái việc là chúng ta xem như đứa trẻ con ấy, khi mà nó đến một cái môi trường nó cũng thế các anh chị ạ, nó đến một cái môi trường lạ và nó thấy lạ lẫm, nhưng mà khi mà nó quen rồi các chị thấy rằng là nó chạy đi, nó chơi đúng không, nó chơi chơi hết xó nọ đến xó kia. Thì chúng ta cũng vậy các chị ạ, có thể là các anh chị đến đây hôm nay các anh chị mới là cái ngày bắt đầu, các anh chị đến môi trường câu bộ, các anh chị đến môi trường nhóm học tập của chúng ta thôi, các anh chị rất là lạ lẫm, các anh chị chưa biết một cái gì cả, thì các anh chị cũng giống như là một một cái đứa trẻ, hoặc là các anh chị nào ở đây chúng ta cũng học một thời gian dài rồi, nhưng mà chúng ta cũng giống như là một đứa trẻ con ấy, chúng ta cứ bám víu vào mẹ thôi, chúng ta không dám đi các anh chị ạ, chúng ta không dám bứt phá đi, chúng ta không dám hành động. Người khác bảo con đi, con chơi đi, con hành động, con chơi cái trò này đi, con chơi cái trò kia đi, nhưng không chơi. Bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta ở trong nhóm rèn luyện, là chúng ta ở trong nhóm cộng đồng và rất là nhiều người trong gọi là trong câu lạc bộ đã lên ăn mừng thành công rằng là mọi người đạt được cái này, đạt được cái kia, rằng là mọi người đã tham gia vào trong nhóm rèn luyện thân tâm trí, trong nhóm doanh nhân chọn tay áo vàng, nhưng mà mình không chơi, mình bảo em không, em sợ lắm. Thế giống như hệt như là đứa trẻ con đang bấu lên mẹ chứ còn gì nữa, đúng không anh chị? Bao nhiêu anh chị hiểu điều này ạ? Có thể comment Hà Thủy cho tôi. Thế này chúng ta sẵn sàng là bỏ đi những cái niềm tin giới hạn của mình các anh chị ạ. Chúng ta phải tự tin lên, các anh chị làm được và các anh chị còn làm tốt hơn rất là nhiều người, những cái người mà lên ăn mừng thành công chia sẻ luôn đấy. Chúng ta phải có cái niềm tin là như vậy các anh chị ạ. Người ta làm được mình còn làm tốt hơn, người ta không làm được mình cũng làm được các anh chị ạ. Người ta không làm được là do người ta không làm được chứ không phải là mình các anh chị ạ. Đó, thế nên là bao nhiêu anh chị ở đây, chúng ta dù là chúng ta có lớn bao nhiêu tuổi, chúng ta vẫn là trẻ con, chúng ta vẫn gọi là bám víu vào mẹ mình các anh chị. Bám víu vào mẹ mình tức là niềm tin giới hạn của mình ấy. Đấy, thì chúng ta phải tốt nghiệp để chúng ta có thể giải phóng mình, để mà chúng ta đưa bản thân mình lên một cái tầm cao mới các anh chị nhé. Thế nên là các anh chị thấy rằng là Hà Thủy cũng thế. Ví dụ như Hà Thủy mà bám víu vào cái niềm tin cũ là gì? Là tôi không biết bán hàng. Tôi là dân luật mà, tôi làm tòa án mà, tôi có biết gì kinh doanh đâu. Bán hàng thì không biết, biết bán hàng, kinh doanh thì không biết kinh doanh, đầu tư toàn mất tiền. Các anh chị ạ. Và trong 15 16 năm đi làm, lúc nào cũng ở trong cái tình trạng là không có tiền. Thì các anh chị thấy rằng là Hà Thủy, nếu mà Hà Thủy cứ bám víu vào như vậy thì làm sao mà có được Hà Thủy như bây giờ các anh chị? Làm sao mà có được một cái đội nhóm kinh doanh là trên 10 quốc gia và 63 tỉnh thành, và cái dòng thu nhập của mình lúc nào cũng trên 9 con số được các anh chị. Đấy. Thế nên là ở đây cả bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta muốn làm trở thành những cái người mà thành công giàu có, thì chúng ta phải giải phóng mình ra, chúng ta đừng giới hạn mình các anh chị ạ. Tất cả mọi thứ mà chúng ta chưa có ấy, không phải là chúng ta không có, mà không phải là chúng ta không có năng lực, không phải chúng ta không giỏi, mà do chúng ta chưa cho phép mình các anh chị ạ. Và bao nhiêu anh chị ở đây chúng ta cho phép mình để chúng ta thay đổi toàn bộ cái gốc rễ của mình, để chúng ta trở thành cái phiên bản tốt hơn của chính mình ạ. Chúng ta trở thành cái phiên bản mà chúng ta muốn trở thành ạ. Chúng ta muốn trở thành bậc thầy marketing không ạ? Chúng ta muốn trở thành bậc thầy bán hàng không ạ? Chúng ta muốn trở thành những cái gọi là cỗ máy in tiền đúng không anh chị? Cỗ máy in tiền là chính mình như này. Bao nhiêu cái chị ở đây chúng ta muốn trở thành cỗ máy in tiền ạ? Có thể là comment Hà Thị là tôi là doanh nhân nhận tài hóa vàng anh chị nhá. Rồi, rất là tuyệt vời. Và tất cả những hành trình gì mà chúng ta đạt được, muốn đạt được, là chúng ta phải kiên trì, kiên nhẫn với chính mình anh chị ạ. Chúng ta đừng có gán ghép mình vào những niềm tin giới hạn, và chúng ta phải giải phóng mình ra để chúng ta gọi là mở toàn bộ cái tầm nhìn của mình ra, cái nhìn của chúng ta nó mở rộng ra, thì cái tư duy của mình nó sẽ được mở ra, và cái tầm nhìn của mình cũng sẽ được mở ra các anh chị nhé. Tầm nhìn đến đâu thì tiền đến đó các anh chị ạ. Và bao nhiêu anh chị ở đây
chúng ta sẽ có mặt ở trong nhóm rèn luyện doanh nhân trọng tài hóa vàng. Thì có thể comment cho Hà Thủy, tôi là doanh nhân trọng tài hóa vàng anh chị nhá. Và hẹn gặp lại các anh chị trong 18 giờ chiều ngày hôm nay để mà chúng ta có thể là học những cái chiến lược về marketing, chúng ta trở thành bậc thầy marketing để mà chúng ta mang thật là nhiều giá trị để giúp đỡ cho mọi người. Chúng ta giúp cho mọi người có được những điều mà họ muốn thì chắc chắn chúng ta sẽ có được những điều mà chúng ta mong muốn. Quan trọng là chúng ta ở đây chúng ta có thời gian như nhau, nhưng mà quan trọng là chúng ta tập trung vào cái gì, chúng ta đón nhận những cái kiến thức gì để mà chúng ta tập trung, chúng ta rèn giũa mình để chúng ta trở thành cái con người mà chúng ta muốn trở thành, và cái gì cũng phải kiên trì kiên nhẫn thì chúng ta mới thành công được các anh chị ạ. Và Hà Thủy rất là biết ơn tất cả các anh chị ở đây đã dành thời gian quý báu trong buổi sáng ngày hôm nay. Hà Thủy chúc cho tất cả các anh chị ở đây chúng ta có cái mục tiêu rất là rõ ràng cho mình, cái con người, cái phiên bản mà chúng ta muốn trở thành là ai, và chúng ta kiên trì kiên nhẫn. Khi nào mà chúng ta trở thành cái con người đó, đến khi nào mà chúng ta sang thế giới bên kia thì thôi các anh chị nhá. Rồi, rất là biết ơn và hẹn gặp lại các anh chị trong những chương trình tiếp theo ạ. Người MC có thể hỗ trợ Hà Thủy phần tiếp theo nhá. Dạ rồi, siêu tuyệt vời. Vô cùng biết ơn phần chia sẻ vô cùng giá trị từ doanh nhân chị Hà Thủy. Chúng ta hãy cùng nhau gì ạ? Thả những bông hoa, những trái tim, gửi lời biết ơn chân thành từ tận trái tim đến doanh nhân chị Hà Thủy của chúng ta. Vô cùng tuyệt vời. Ngày hôm nay, bao nhiêu trong số anh chị đã học được rất là nhiều giá trị ngày hôm nay ạ? Thì hãy comment là tôi. Yes. Bao nhiêu trong số anh chị là